Mango Bay và các khách sạn Phú Quốc sẽ không ngoa khi nói như vậy, bởi Mango Bay là một cá tính khác biệt và không thể nhầm lẫn với những khách sạn còn lại. Sự khác biệt một cách rõ ràng cũng khiến Mango Bay trở thành một khách sạn kén khách, nhưng đồng thời cũng trở thành lựa chọn số 1 với một số nhóm khách hàng. Nếu bạn đã từng tới Phú Quốc vào 10 năm trước và nay quay lại, có thể bạn sẽ có chút hụt hẫng. Phú Quốc ngày nay mọc san sát những công trình khách sạn lớn nhỏ để phục vụ nhu cầu du lịch ngày càng cao của khách hàng trong và ngoài nước tới hòn đảo nổi tiếng này. Tuy nhiên, với những ai đã từng tới Mango Bay, có lẽ sẽ thấy khách sạn này không có nhiều thay đổi. Đây giống như một Phú Quốc thu nhỏ, có biển, có rừng nhiệt đới, những ngôi nhà gỗ mộc mạc, những con đường hoang sơ và những người bản địa thật thà, thân thiện, vẫn sống chậm giữa cuộc sống hiện đại và hối hả. Đầu tiên, mình muốn nói rằng trong các video của mình luôn cố gắng thể hiện một cách trung thực đặc điểm của các resort với mong muốn khách hàng có thể lựa chọn nơi lưu trú phù hợp nhất với bản thân. Điều duy nhất khiến bạn phải suy nghĩ về khu nghỉ dưỡng này là nó đã khá cũ. Tất nhiên rồi, với tuổi đời hơn 20 năm của nó, bạn có thể cảm nhận khá rõ ràng dấu ấn của thời gian đã ảnh hưởng tới resort này trên những cầu bậc thang, trên những cánh cửa, sân hiên, nhất là khi công trình bằng gỗ này được thiết kế ngoài trời. Ngoài ra, những thứ còn lại sẽ không có gì khiến bạn phàn nàn. Phòng được thiết kế nội thất đơn giản, mộc mạc, gần gũi và chủ yếu có nguồn gốc từ thiên nhiên. Trong phòng không dùng điều hòa, tuy nhiên vẫn có thiết bị làm mát. Không tivi nhưng vẫn có wifi để phục vụ nhu cầu làm việc. Có lẽ cảm giác thanh bình và thư thái là điều bạn sẽ cảm nhận rõ ràng khi bước chân vào đây. Theo concept gần gũi với thiên nhiên, hầu hết các khu tắm được thiết kế mở. Mặc dù xung quanh đều che chắn khá kín đáo, tuy nhiên đây cũng là điều bạn nên cân nhắc. Nếu như bạn băn khoăn lựa chọn hạng phòng nào, thì hầu như các phòng đều có decor và setup giống nhau, chủ yếu khác nhau ở diện tích và vị trí. Tuy nhiên, nếu bạn muốn có sự riêng tư hơn, mình khuyên các bạn nên chọn hạng bungalow có sân hiên riêng. Nếu muốn sân rộng và thoải mái hơn thì có thể tham khảo hạng deluxe. Còn nếu ngân sách cho phép, mình recommend bạn thử hạng vòng Private by Villa. Mặc dù lối lên không phải quá dễ dàng, tuy nhiên thực sự là nơi đáng giá. Diện tích vô cùng lớn lên tới 240 m2 với phòng ngủ rộng ở tầng 1 và một khu vực nằm chơi cực kỳ yên tĩnh và thư thái ở tầng 2. Cây cối bao quanh như một ngôi nhà trong rừng với một ban công ấn tượng sẽ mang tới cho bạn một trải nghiệm hiếm có. Có lẽ đó cũng là lý do khu nghỉ dưỡng này cũng lọt vào trong top 14 khu nghỉ dưỡng trong rừng đẹp nhất thế giới do Travel and Leisure bình chọn. Giống như các khách sạn nằm ở bãi Ông Lang, bãi tắm của Mango Bay không mang lại cho mình nhiều ấn tượng vì bãi khá ngắn. Tuy nhiên, khu nhà hàng của Mango Bay là một nơi khá nổi tiếng với du khách tới với Phú Quốc. Với vị trí đẹp, những món ăn ngon và giá cả hợp lý. Nhà hàng của Mango Bay không lớn và khá mộc mạc và được thiết kế mở với những chiếc bàn được thiết kế khá nhỏ nhưng nằm sát ngay bên bờ đá. Cảm giác sóng đánh vào bờ đá tung bọt trắng lên cao. Trong lúc thưởng thức những món ăn ngon sẽ là một trải nghiệm cực kỳ thú vị. Như mình đã nói ngay từ đầu, Mango Bay mang sự khác biệt với các khách sạn khác ở Phú Quốc. Khách sạn theo đuổi phong cách eco, thân thiện với môi trường, khai thác đi cùng với phát triển và bảo vệ môi trường. Đó là những điều họ thực sự đã làm được một cách triệt để và nhất quán, chứ không chỉ là nói miệng. Vật liệu sử dụng tối đa nguồn gốc từ thiên nhiên, mức độ bê tông hóa ở đây rất thấp. Trừ con đường chính từ cổng khách sạn vào, hầu hết các con đường ở Mango Bay là đường mòn hoặc lát gạch khá đơn giản. Họ thậm chí còn có khu bảo tồn san hô ven biển. Nếu như bạn là một người theo đuổi lối sống chậm, tối giản, gần gũi với thiên nhiên, thì Mango Bay là lựa chọn cực kỳ phù hợp. Tuy nhiên, nếu bạn đơn giản chỉ muốn nghỉ dưỡng tại một không gian nhiều cây xanh với nhiều tiện nghi hơn, thì mình nghĩ sẽ có những lựa chọn phù hợp hơn trong khu vực này như Green Bay hay Ocean Bay. Mango Bay có phải là lựa chọn phù hợp dành cho bạn không? Hãy để lại comment của bạn ở dưới video này nhé. Ngoài ra, đừng quên nhấn like và đăng ký để có thể nhận thông tin về những video mới nhất của kênh.